Thailand, Jim did a whole segment speaking Thai. Anh chị biết là hội nghị tại Thái Lan vừa rồi tất cả đều là nói tiếng Thái ạ. And he was really showing off. Và ông ấy thì đang thể hiện đấy ạ. But I'm glad that here he can say just as much as I can say. Và tôi rất là vui vì ở đây thì ông ấy cũng chỉ nói được như tôi thôi. Catching up. Và tôi sẽ cố gắng để bắt kịp ông ấy. But it is such a thrill to have a chance to be with all of you here tonight. Tôi rất là xúc động khi được đứng ở đây cùng với các anh chị. Tổng giám đốc tập đoàn Amway. Và trước khi bắt đầu thì có một số việc tôi muốn làm. The first thing is a lot of people mentioned my father earlier in the program. Và trước đây trước chương trình rất là nhiều anh chị đã nhắc đến cha của tôi. Now obviously he can't be here today. Và thực sự là ông ấy thì không thể đến đây hôm nay được. Even though I know he'd love to be here. Mặc dù là tôi biết là ông ấy rất là muốn đến ạ. But I was hoping if I take a video, if you could say hello to him for me. Vâng, bây giờ thì tôi sẽ quay một đoạn phim ngắn và các anh chị hãy nói xin chào với cha của tôi được không ạ? I need the lights to go up and I'm going to start over. Tôi sẽ quay từ bên trái quay lại đây ạ. Các anh chị hãy nói xin chào ạ. There we go. Everybody start waving. Hãy quay tay. Xin chào. Start waving. Vâng, quay tay đi ạ. Everybody still wave. Say hello, Rich. Hãy nói xin chào. Xin chào. Xin chào. In the back. Vâng, và các anh chị ở phía sau nữa ạ. All right. Thank you. Xin cảm ơn các anh chị rất nhiều. Thank you. Well done. Now I will send that to him. Và tôi sẽ gửi cho ông ấy ạ. And so he will have a feeling of the gracious and warm hospitality that you have shown to us. Và ông ấy sẽ cảm nhận được tình cảm nồng nhiệt mà các anh chị dành cho chúng tôi. And I know that he is very proud of all that you are accomplishing here in Vietnam. Và cha của tôi rất là tự hào về những thành tựu anh chị đạt được ở Việt Nam. The other thing I want to talk about is how nervous I am to see a big face behind me. Và một điều nữa tôi muốn chia sẻ là tôi cảm thấy rất là lo lắng khi mà nhìn thấy một khuôn mặt rất lớn ở phía sau tôi đây ạ. Does that scare you as much as it scares me? Nó có làm cho anh chị sợ giống như là tôi sợ không ạ? I'm wondering what's going to happen with that, so I'm going to try not to look behind me if I can. Vâng, và tôi sẽ cố gắng là không nhìn ra đằng sau để không sợ nữa. But it is just a thrill to see so many people who joined us tonight. Và tôi vô cùng cảm động khi nhìn các anh chị đến đây ngày hôm nay. How many of you were here in 2008 when Amway first started? Bao nhiêu anh chị tham gia từ năm 2008 khi Amway khai trương ạ? Anh chị đứng lên để tôi có thể nhìn thấy không ạ? Vâng, ai đến đây từ năm 2008? Good group. Well, congratulations. Thank you. Vâng, xin chúc mừng và xin cảm ơn các anh chị. All right. Now, one more question. Câu hỏi nữa ạ. How many of you are here for your very first Amway meeting? Bao nhiêu anh chị ở đây tham dự hội thảo Amway lần đầu tiên ạ? And I'd like you to stand up Anh chị so phải we đứng can lên see không ạ? you too. Vâng, anh chị đứng lên để tôi có thể nhìn rõ anh chị ạ. Thứ hai rồi. And the rest of us should applaud and welcome them. Và chúng ta hãy vỗ tay thật là lớn để chào mừng những người mới đến ạ. So for all of you who have been here and are just here for the first time, we want to welcome you. Và đối với tất cả các anh chị đã đến đây cũng như đến đây lần đầu tiên thì chúng tôi xin nhiệt liệt chào mừng anh chị. We want you to know how grateful we are that you decided to be here. Chúng tôi rất là hạnh phúc vì là có các anh chị ở đây. We want to know how thankful. We want you to know how thankful we are that you are looking at us and you are part of this business tonight. Và các anh chị chúng tôi muốn anh chị biết là chúng tôi hạnh phúc như thế nào khi các anh chị tham gia vào thành một phần của công việc kinh doanh này. And I trust that this will be an excellent experience for you. Và tôi tin tưởng rằng sẽ là một trải nghiệm vô cùng tuyệt vời đối với anh chị. And that'll be the first of many meetings that you attend. Và đây sẽ là khởi đầu của rất nhiều những cuộc hội thảo nữa mà anh chị sẽ tham dự. So I want to spend my time tonight building off of what Hao and Han Ki and Jim have just talked about. Vâng, và hôm nay thì tôi muốn sử dụng thời gian để làm rõ hơn những gì mà ông Hao và ông Han Ki đã chia sẻ. It's one thing to celebrate the success that we've enjoyed in the past 4 years. Và chúng tôi muốn chúc mừng những thành tựu chúng ta đạt được trong 4 năm vừa qua. But it's even more important
to build the business in such a way that we will be celebrating for 20 or 40 and more years into the future. Nhưng mà điều quan trọng là làm thế nào chúng ta có thể tiếp tục chúc mừng thành công trong 20 năm tới, 40 năm tới, 50 năm tới ạ. And I want to spend my time talking about the foundations of this business. Và tôi cũng muốn nói rất là nhiều về làm sao để xây dựng nền tảng cho công việc kinh doanh này. Of the timeless values that will keep us strong for years to come. Về những giá trị mà sẽ giúp chúng ta có thể phát triển bền vững trong những năm tới. And these are the values that this business was built on in the beginning. Đó cũng chính là những giá trị mà khi bắt đầu xây dựng công việc kinh doanh này. And these are the values that will see us through any challenge that may come our way. Và đó là những giá trị mà sẽ đi cùng với chúng ta qua tất cả những thử thách trong thời gian tới ạ. Not only as a company, but perhaps for you personally as well. Không chỉ đối với phía công ty mà đối với phía cá nhân của các anh chị. You know, many years ago, my father told me a story of a person who lived next to Amway back in the United States. Và nhiều năm trước đây thì cha tôi có kể với tôi một câu chuyện về một người sống ngay cạnh Amway ở Mỹ. He didn't work at Amway, but he drove by the company every morning on his way to work. Ông ta thì không làm việc ở Amway nhưng mà ngày nào ông ta cũng lái xe đi qua Amway trên đường đi làm. And this was many, many years ago. Rất nhiều năm trước đây. And every time he drove by the company, he would see it and he would say, I hear about that Amway thing, but it's never going to work. Vâng, ông ấy nói rằng là ngày nào tôi cũng nhìn thấy nó rồi nhưng mà chắc chắn là tôi tin rằng cơ hội này không có ý nghĩa gì đâu cả. And another year would go by and we'd build some more buildings and he would keep thinking to himself, that Amway thing is never going to work. Và sau nhiều năm thì chúng tôi tiếp tục xây dựng và mở rộng nhưng mà anh ta vẫn nghĩ rằng là cơ hội kinh doanh này không có ý nghĩa gì hết. And a few more years would go by and we would expand and build more buildings and he kept saying to himself, it will never work. Vâng, và sau đó chúng tôi xây dựng rất nhiều tòa nhà mới nhưng anh ta cũng vẫn nghĩ rằng là cơ hội này không có ý nghĩa gì hết. And the only reason we know about the story is that he saw my father at an event. Và vào một buổi hội nghị thì ông ta có gặp cha của tôi. And he told him what was in his mind every time he drove by the company and looked at it. Và ông ấy nói với suy nghĩ của ông ta mỗi lần ông ta đi qua tòa nhà của Amway với cha tôi. But he said after driving past Amway for so many years. Và ông ta kể rằng là sau khi mà lái xe qua Amway rất là nhiều năm như vậy. And seeing you build and expand the business. Nhìn thấy chúng tôi tiếp tục mở rộng công việc kinh doanh của mình. I think it's time I tell you it'll probably work. Và ông ta nói với cho tôi rằng lần này tôi nghĩ rằng cơ hội Amway có thể thành hiện thực. It seemed like such a silly thing for him to say. Và các anh chị thấy cái điều đó có ngớ ngẩn không ạ? Anh ta nói có ngớ ngẩn không ạ? But yet it's a story that so many people repeat year after year. Nhưng mà chắc chắn đó là suy nghĩ mà rất nhiều người sẽ lặp lại trong nhiều năm nữa. So many people, whether it's in Ada, Michigan or around the world, will talk to you or look at Amway and say, that'll never work. Thậm chí có cả những người sống tại Ada cũng như là rất nhiều nơi trên thế giới nói với anh chị rằng cơ hội kinh doanh này không bao giờ thành hiện thực cả. But as you've heard from Jim, it has worked year after year in country after country around the world. Và khi mà các anh chị đã nghe ông Jim chia sẻ về kinh nghiệm ông ấy làm việc rất là nhiều năm cũng như rất nhiều quốc gia ở Amway. And it is up to us to do our work every day to continue to prove to people that this is the best business the world has ever seen. Vâng, và đó là công việc của các anh chị khi mà chúng ta tiếp tục nỗ lực cố gắng để chứng minh cho mọi người thấy rằng đây là cơ hội tốt nhất ở trên thế giới ạ. And that's what I want to talk about. Và đó là điều mà tôi muốn nói với anh chị hôm nay. So I want to go back to the founding values that we focus on at Amway. Và bây giờ chúng tôi muốn chia sẻ với anh chị về những giá trị nền tảng khi chúng ta xây dựng Amway. And that we have chosen to make sure we build the foundation of this business on for the future. Và đó cũng là nền tảng chúng tôi đã chọn để có thể xây dựng cơ hội kinh doanh này trong tương lai. The first one is partnership. Đầu tiên đó là giá trị cộng tác. You heard Jim talk about how important that is in our business. Các anh chị đã nghe thấy ông Jim chia sẻ là công việc kinh doanh này khó khăn như thế nào. And I want to expand on the story of that in Amway. Và tôi muốn kể kỹ hơn về câu chuyện này. Our business started with two friends who committed to work together. Và câu chuyện kinh doanh này bắt đầu từ việc hai người bạn cam kết là sẽ làm việc cùng với nhau. They developed a partnership. Họ phát triển giá trị cộng tác. That was good in the good times and
stayed strong in the bad times. Và sự cộng tác đó thì duy trì cả những lúc khó khăn cũng như là những lúc tốt đẹp. But whatever would happen, they stayed together. Và bất kỳ điều gì xảy ra thì lúc nào họ cũng làm việc cùng với nhau. Now they had a couple things that I think are important for us to remember as we grow the business together in the future. Và có một điều mà chúng tôi muốn anh chị nhớ nếu như chúng ta cùng nhau tiếp tục phát triển trong tương lai. The history of the Amway business has tremendous success. Trong lịch sử Amway thì có rất là nhiều thành công tuyệt vời. But we've also had our challenges. Và nhưng chúng ta cũng gặp rất nhiều thử thách. And a partnership is always tested in the challenges. Và sự cộng tác đó chỉ có thể được trải nghiệm, được thử thách thông qua khó khăn, đúng không ạ? And people would ask my father and Jay, they'd say, how did you make it through those times? Rất nhiều người hỏi cha tôi cũng như là ngài Jay là làm thế nào ông ta các ngày vượt qua khó khăn được. And they said, we made a decision early on. Và họ nói rằng là chúng tôi quyết định cùng với nhau. That whenever a problem or a challenge would come our way, we would never blame each other. Đó là bất kỳ khó khăn hoặc thử thách hoặc vấn đề nào thì không bao giờ chúng tôi đổ lỗi cho nhau cả. But we would always join together to solve the problem. Chúng tôi sẽ luôn hợp tác với nhau để giải quyết khó khăn, giải quyết vấn đề. And they said in all the years of their partnership. Và rất nhiều năm vừa qua, sự cộng tác được duy trì như vậy. In all the years of their partnership, they would never point the finger at the other and say, I told you so. Và không bao giờ họ chỉ tay vào người đối diện nói rằng tôi đã bảo anh làm vậy rồi cơ mà. Or that was your fault. Hay là lỗi của anh đó. They would just focus on the problem and what they needed to do to solve. Mà họ chỉ cùng với nhau tập trung vào vấn đề và xem là nên làm thế nào để giải quyết vấn đề. And that's something we need to remember in our minds. Và có một điều mà tôi luôn luôn nhớ trong đầu của mình. There will be times in the Amway business when we want to look for somebody to blame. Có rất là nhiều khi làm Amway các anh chị muốn tìm một ai đó để đổ lỗi. And maybe somebody did make a mistake. Và một người nào đó cũng đã chính là người gây ra cái lỗi lầm đó. But if we spend our time focused on the problem, we will forget to get to the solution. Nhưng mà nếu các anh chị quá tập trung vào vấn đề thì các anh chị sẽ quên mất là phải tìm ra giải pháp cho vấn đề đó. In the Amway business, we get to the solutions. Ở Amway là chúng ta tìm giải pháp cho vấn đề. That's what partnership means for us. Đó là ý nghĩa của sự cộng tác. There was another chance I had many years ago speaking with Jay Van Andel about their partnership. Và rất nhiều năm trước thì tôi cũng có cơ hội nói chuyện với ngài Jay Van Andel về sự cộng tác. Somebody was writing a book about my dad and asked if I would talk to Jay to get a few quotes that they could use. Một người định viết một cuốn sách về cha tôi và muốn tôi nói chuyện với ngài Jay để có thể tìm một vài lời trích dẫn đưa vào cuốn sách đó. And Jay expanded on their partnership this way. Và ngài Jay đã viết về sự cộng tác như thế này. He said in the early days it was difficult to stay together. Ông ấy nói rằng là những ngày bắt đầu thì rất là khó để họ hợp tác cùng với nhau. We both had to work very hard. Your dad was traveling and I was at home at the company, or else I would be traveling and your dad was at the company. Ông ấy nói rằng là ngày đó thì chúng tôi đều rất là bận rộn, tôi không có thời gian để nói chuyện với cha của cậu, tức là ông Rich. And while we had always committed to make decisions together, it was necessary to move the business forward for sometimes us to make decisions on our own. Vì thế cho nên để là công việc kinh doanh có thể tiếp tục duy trì được thì nhiều khi chúng tôi không có thời gian để đưa ra quyết định cùng với nhau mà chúng tôi phải tự đưa quyết định của mình. And he said, whenever your father was traveling and I had to make a decision, he always supported me. Và bất cứ khi nào mà cha của cậu đi du lịch, đi công tác còn tôi ở nhà để ra quyết định thì ông ấy luôn luôn ủng hộ quyết định của tôi. And then he smiled and he said, sometimes even when I was wrong. Và ông ấy cười và nói rằng thậm chí cả khi tôi sai nữa. But I always knew that your dad would be with me, no matter what. Nhưng tôi luôn luôn biết rằng cha cậu sẽ luôn ở bên cạnh tôi bất kỳ vấn đề gì xảy ra. And then he switched it around. There were times when I was traveling and your father would make decisions. Và có những khi mà tôi phải đi công tác còn cha của cậu ở nhà ra quyết định. And he knew I would always support him. Và ông ấy biết rằng lúc nào tôi cũng ủng hộ ông ấy. And then he smiled again and said, even when your dad was wrong. Và ông ấy lại cười và nói rằng kể cả khi mà cha cậu quyết định sai. But the point of the story, it doesn't matter if they made mistakes. Nhưng mà vấn đề ở đây không phải là liệu họ có mắc sai lầm hay không. They would learn from their mistakes. Mà họ sẽ học được từ sai lầm đó như thế nào. They would find the solution. Họ sẽ tìm ra giải pháp.
but they were able to act and make decisions and work every day with the confidence that they would be supported. Nhưng mà họ có thể luôn luôn làm việc và tin tưởng và đưa ra quyết định rằng là họ sẽ được sự ủng hộ của người đối diện, của phía bên kia. Because their hearts were focused on the long-term best interests of the business. Và họ cần phải tập trung vào để xây dựng lợi ích của công việc kinh doanh này lâu dài. That's what partnership means in Amway. Đó chính là ý nghĩa của sự cộng tác ở Amway ạ. That's why we talk about the long term. Đó là lý do tại sao chúng tôi nói về việc kinh doanh bền vững lâu dài. And that applies to all of you and to especially to our leaders. Và đó chính là ý nghĩa mà chúng tôi muốn chia sẻ với tất cả các anh chị ngày hôm nay. Because there will be times when we disagree about things. Sẽ có những lúc anh chị cảm thấy không đồng ý với một vấn đề nào đó. There will be times when we have different perspectives. Đôi khi là mỗi người sẽ có những ý kiến khác nhau. And partnership in Amway means that we will always look to the long term and not get distracted by something that would be short term or temporary. Vâng, và ý nghĩa của giá trị cộng tác ở đây các anh chị luôn luôn nhìn về lợi ích lâu dài chứ không phải là chỉ tập trung vào những lợi ích trước mắt. And in fact, I heard a wonderful story about some of the things that have already happened here in Vietnam. Tôi có nghe một câu chuyện rất là hay về việc đã xảy ra tại Việt Nam. I was talking with some of the Amway staff about a leader who had a rules problem and made a mistake. Tôi có nghe một nhân viên Amway Việt Nam kể rằng về một nhà lãnh đạo có gặp một vấn đề về quy tắc ứng xử. And there were some consequences for that mistake. There were some things that hurt because of the mistake. Và đôi khi thì cái sự sai lầm nó gây ra những hậu quả đáng tiếc đối với họ. And the company had to take a tough decision. Và công ty thì phải đưa ra những quyết định rất khó khăn. But the leader came back to the staff person and said, "Thank you for telling me and correcting me." Nhưng mà nhà lãnh đạo lại quay lại gặp nhân viên Amway và nói rằng rất cảm ơn anh đã chỉ ra cái sai và sửa sai giúp tôi. Because I want to have a successful business for the long term. Bởi vì tôi muốn có một công việc kinh doanh bền vững và thành công trong lâu dài. And I don't want a short-term mistake to steal or take away my dream. Tôi không muốn một lỗi trước mắt làm ảnh hưởng đến công việc kinh doanh lâu dài của tôi. Now that takes a lot of courage. Và anh ta thực sự rất can đảm. But that is the essence of a trusted partnership. Và đó cũng thể hiện sự tin tưởng của anh ta vào giá trị cộng tác. Because even if there was a disagreement in the short term, bởi vì mặc dù là Amway và anh ta có sự bất đồng về quan điểm trong sự ngắn hạn, both of them were focused on doing the right thing in the long term. Nhưng mà tất cả chúng tôi đều tập trung vào việc xây dựng công việc kinh doanh lâu dài. So partnership in this business is about all of us being in it together. Và sự cộng tác nghĩa là tất cả chúng ta làm việc cùng với nhau. And it's the critical element for our future. Đó chính là một điều rất quan trọng cho tương lai của chúng ta. Well, the second thing I want to talk about, the second value is integrity. Thứ hai là tôi muốn nói về giá trị hợp tác. Hanki mentioned we had meetings with the media and with government officials. Ông Hanki có chia sẻ chúng tôi có những cuộc gặp gỡ với các cơ quan chính phủ cũng như là báo chí. And the things we say about Amway must be the things we do. Và những điều chúng tôi nói với họ về Amway phải là những điều chúng tôi làm được trong công việc kinh doanh này. And in Amway we don't just do what works, we do what is the right thing to do. Chúng tôi không chỉ làm những việc mà có thể làm được mà chúng tôi làm những việc đúng đắn. For the customers. Cho khách hàng của chúng tôi. For the marketplace. Cho thị trường. For all of you who are new into this business. Và tất cả những anh chị mới tham gia vào Amway. That's what we mean by integrity. Đó chính là giá trị liêm chính ở Amway. Think of it a couple ways. Chúng tôi muốn chia sẻ một vài cách khác nhau như thế này. In a building like this, before we can build a big ceiling, we have to dig down into the ground to build that strong foundation. Ví dụ như là tòa nhà lớn này, trước khi chúng ta xây được cái mái, chúng ta phải đào rất sâu xuống đất để làm móng. We have to make sure we get to the bedrock. Và chúng ta cần phải chạm vào những cái tầng đá sâu nhất. So that when the winds blow and the storms come, the building stays strong. Và như thế thì kể cả khi mưa cũng như khi bão thì tòa nhà chúng ta vẫn đứng vững. Those are the sorts of things we've designed into the Amway business as well. Và cách đó chúng tôi cũng áp dụng vào công việc kinh doanh Amway này. When we start with our research and development. Khi mà chúng tôi bắt đầu tìm hiểu và nghiên cứu thị trường. Through our manufacturing processes and business operations. Cũng như là khi mà phát triển nhà máy cũng như là các văn phòng kinh doanh. To the quality standards that we have. Cũng như là các tiêu chuẩn về chất lượng. To the guarantees we put on the products. Về những cam kết của chúng tôi về sản phẩm. Our willingness to refund money to customers who aren't happy. Chúng tôi sẵn sàng trả lại tiền đối với những khách hàng mà không hài lòng về sản phẩm. Because we
Bởi vì là chúng tôi chỉ làm những điều đúng. And when the storms come or the business challenges face us, that will be the strength that sees us through. Và khi mà cơn bão hay là những thử thách đến thì đó chính là sức mạnh để chúng ta có thể vượt qua được khó khăn. And that's what builds the trust. Và sẽ xây dựng được niềm tin trong các anh chị. I had a situation many years ago with a leader in the United States, and we had a disagreement. Có một vài năm trước đây thì tôi có một số những bất đồng về ý kiến với lại các nhà phân phối tại Mỹ. And much like the situation I just talked about here, I said to this leader, I said, you have to trust me. This is what has to happen. Và tôi đã nói với nhà lãnh đạo đó rằng là anh phải tin tôi, đây là những điều sẽ phải xảy ra. And he looked at me and he said, Doug, how will I know I can trust you? Và ông ta nhìn vào tôi và hỏi rằng, làm sao mà tôi có thể tin ông được? I said, well, honestly, the only answer I have for that will be what happens in the next 30 years. Và điều mà tôi trả lời với ông ấy rằng là điều mà tôi có thể chứng minh cho ông chỉ có thể là những gì sẽ xảy ra trong 30 năm tới. It's going to be what actually happens. Và đó sẽ là những gì sẽ phải xảy ra. That's how we build trust. It's consistent behavior over long periods of time. Để xây dựng niềm tin thì chúng tôi phải có một những hành động rất là nhất quán trong một khoảng thời gian dài. The Amway business has integrity because we have been in business for over 50 years. Giá trị liêm chính là vì chúng tôi đã có hơn 50 năm trong hoạt động kinh doanh này. Because we operate in markets all over the world. Và chúng tôi hoạt động ở rất nhiều thị trường trên toàn thế giới. And the success that we've enjoyed in a short period of time since we arrived in Vietnam is wonderful. Và những gì mà chúng tôi đạt được trong một thời gian ngắn ở Việt Nam thì vô cùng tuyệt vời. But it's not going to be nearly as much fun as the success we're going to enjoy in 20 years or 40 years down the road. Nhưng mà sẽ còn tuyệt vời hơn nếu như chúng ta cùng nhau trải qua những thành công trong 20 cũng như 40 năm tới. Because we together are going to build integrity in the business here in Vietnam. Bởi vì tất cả chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng giá trị liêm chính tại đây, tại thị trường Việt Nam. We have a duty and responsibility to the marketplace here. Chúng tôi có những trách nhiệm đối với thị trường tại đây. We have a duty and responsibility to the government here. Chúng tôi đã thực hiện những trách nhiệm của mình đối với chính phủ. The government took their time and effort to create a thoughtful legal environment in which we could operate. Chính phủ đã tạo ra một môi trường hành lang pháp lý để chúng tôi có thể hoạt động tại Việt Nam. They created sound regulations for us to follow. Và họ đã hình thành những quy định rất tốt để chúng ta có thể làm theo. And it is our duty and it's our responsibility to follow the laws of the land. Và nhiệm vụ của chúng ta là tuân theo những quy định cũng như luật pháp đó. Because if they hadn't created that, we wouldn't even have the opportunity to exist. Bởi vì nếu như chính phủ không tạo ra môi trường pháp lý thì chúng ta cũng không có cơ hội để tồn tại tại thị trường này. When we met with some of the government officials today, I said, I recognize that we are a guest in your country. Sáng nay khi gặp với các cơ quan chính phủ thì tôi có chia sẻ rằng tôi là khách đến đất nước của các bạn. And we will work diligently every day to be an honorable guest in your country. Và với vinh dự là người khách đó thì hàng ngày, mỗi ngày chúng tôi sẽ làm việc hết sức chăm chỉ. And that's what all of us must do together. Và điều đó thì tất cả chúng ta phải làm cùng với nhau. Well, that's the second point. Và đó là vấn đề số 2 ạ. The third thing I want to talk about is a value that we express as personal worth. Means that you are important as a person. Và vấn đề số 3 chúng tôi muốn chia sẻ với chị đó là giá trị cá nhân, tức là giá trị từ phía các anh chị. In the Amway business, I don't care what your background is. Ở trong công việc kinh doanh này chúng tôi không quan tâm anh chị xuất phát từ đâu. It doesn't matter if you've had success or failure in your past. Không quan trọng là trước đây anh chị đã thành công hay là thất bại. What we believe is that you are a person of value. You are important. Và nhưng mà chúng tôi tin tưởng rằng là anh chị có những giá trị của anh chị và anh chị rất quan trọng đối với chúng tôi. And you have potential no matter what your background or past may be. Và bất kể xuất thân của anh chị như thế nào thì anh chị đều là những người vô cùng tiềm năng. Many years ago, my father was at the headquarters in Michigan. Rất nhiều năm trước đây thì cha tôi có làm việc tại trụ sở chính tại Michigan. And there was a distributor who had been in the business for many, many years. Và khi đó thì có rất nhiều nhà phân phối đã tham gia Amway một thời gian dài. And she was a platinum. She regularly qualified as a platinum. Và có một người vừa mới được công nhận danh hiệu Platinum. But she was always kind of embarrassed that she hadn't gone on to Diamond or something beyond. Và cô thì luôn luôn xấu hổ là mình chưa thể trở thành Diamond hay là những danh hiệu cao hơn. And Dad
dad saw her at the headquarters and went over and said hello and was talking to her and sharing memories. Và khi đó thì cha tôi có đến và nói hello, nói xin chào và chia sẻ những kinh nghiệm đối với cô ấy. And she said, "What are you doing taking your time with me? I'm just a platinum." Và cô ấy có nói rằng là ông đừng dành thời gian với tôi làm gì cả, tôi mới chỉ là platinum thôi. And he said, "Stop right there. Don't ever say you're just a platinum." Vâng, và ông ấy có nói rằng là đừng bao giờ nghĩ rằng mình mới chỉ là platinum. You have built a great business for yourself. Bạn đã xây dựng một cơ hội kinh doanh rất tốt cho mình. You are important. I remember how hard you worked to get to where you are today. Bạn rất là quan trọng bởi vì tôi nhớ rằng là bạn đã phải làm việc vất vả như thế nào để đạt được vị trí này hôm nay. And I know how hard you keep working to stay where you are. Và tôi biết rằng là bạn đã phải làm việc vất vả như thế nào để có thể giữ được vị trí đó. You are important. Don't ever sell yourself short. Vâng, và bạn rất là quan trọng vì thế đừng bao giờ tự đánh giá thấp bản thân mình. And it is that same feeling that we have about each and every one of you in this business. Và đó chính là những suy nghĩ mà tôi nghĩ về tất cả các anh chị tham gia cơ hội kinh doanh này. You are important just because you're you. Quan trọng bởi vì là các bạn đang làm công việc kinh doanh là vậy. You know, all of us know somebody where they always are looking for the next person. They may look over your shoulder to see if there's somebody more important in the room. Vâng, và chúng tôi biết rằng có rất là nhiều anh chị chỉ chuyên nhìn qua vai những người khác để tìm ở phía đằng sau xem có ai có tiềm năng hơn không. But in the Amway business and as Amway people, we need to be close with each other. Một tiếng. Nhưng mà trong công việc kinh doanh này thực sự chúng ta phải làm việc gần với nhau. And make sure we always express to each other how important they are to us. Và chúng ta phải luôn thể hiện cho mọi người thấy rằng, cho người đối diện thấy rằng họ quan trọng với chúng ta như thế nào. Whether they're a big pen or a small pen. Kể cả là một danh hiệu cao hay là một danh hiệu nhỏ hơn. Whether they've been in the business for a long time or they're brand new. Bất kể là họ mới tham gia hay đã làm Amway lâu rồi. You are important. Bạn vô cùng quan trọng. And we believe in you. Và chúng tôi tin tưởng vào bạn. You know, sometimes I've heard people express that in the Amway business, it was the first time they've ever heard somebody tell them they were important. Và chúng tôi biết rằng là rất nhiều anh chị kể với chúng tôi lần đầu tiên khi tham gia vào Amway, có người nói với họ là họ quan trọng như thế. The first time somebody ever told them they were special. Và lần đầu tiên mà có người thể hiện sự ngưỡng mộ, sự kính trọng với họ như vậy. You know, and I can't help but think how spoiled and how blessed I've been in my life to have grown up in an environment where my family and friends would speak to me in that way and say you're important, that you have value. Vâng, và tôi nghĩ rằng là không thể nào mà một người có thể trở nên là khó chịu hay là hư hỏng nếu như bạn sinh ra trong một gia đình mà có những người luôn luôn nói với bạn rằng là bạn quan trọng như thế nào. And it's certainly my hope that you have grown up in an environment like that you have family and friends that have supported you. Và cũng như tôi thì các anh chị sống được sinh ra và lớn lên trong một gia đình, một môi trường họ luôn luôn nói với anh chị như vậy. But I know for some of you that may not be the case. Nhưng mà rất nhiều anh chị ở đây thì có thể là không được sống trong một môi trường như thế, không được xuất phát từ một môi trường như thế. And it is certainly my hope that here in Amway you will find friends and people who value you just because of who you are. Và tôi hy vọng rằng là trong công việc kinh doanh này các anh chị sẽ tìm được những người thực sự tin tưởng anh chị và nói với anh chị rằng anh chị quan trọng như thế nào. Because we believe you are special. Bởi vì chúng tôi tin rằng anh chị đều rất đặc biệt. And we believe that you have potential. Và tôi tin rằng mỗi anh chị đều có tiềm năng của mình. But in the Amway business, the next point I want to talk about, my fourth point, is that it's up to you to do the work necessary to achieve. Vâng, và điều thứ tư chúng tôi muốn chia sẻ với anh chị rằng là các anh chị là người có quyền quyết định là mình sẽ làm gì để đạt được thành công. While we believe and we know you have potential, it is up to you to do the work necessary to realize it. Vâng, và chúng tôi tin rằng mỗi anh chị đều có tiềm năng của mình, nhưng anh chị sẽ là người quyết định mình sẽ làm như thế nào để khám phá những tiềm năng đó. It's what we call personal responsibility. Đó là những giá trị trách nhiệm của cá nhân mỗi người. Because none of us can do what you can do. Bởi vì là không ai là có thể là tự làm những gì mà mình muốn. Now in the Amway business, we can support you a lot. You have an upline and you have a downline that can provide support. Ở trong công việc kinh doanh này có rất là nhiều nguồn hỗ trợ đối với các anh chị từ phía chúng tôi, từ phía tuyến trên cũng như tuyến dưới. All the resources that we have in Vietnam and around the world of Amway are there to support you. Tất cả những nguồn lực chúng tôi có ở Việt Nam cũng như trên toàn thế giới đều là để hỗ trợ các anh chị. But nobody can
build your business for you except you. Nhưng mà không ai ngoài các anh chị có thể xây dựng được hoạt động kinh doanh cho chính mình. Now there's a lot of stories in the Amway history of people who thought they could just sign up and be successful without doing the work. Trong lịch sử Amway thì có rất là nhiều người đã nghĩ rằng là mình có thể tham gia Amway và không cần làm gì cả cũng thành công được. Dad Jay had a story of somebody in their group many years ago who lived in the western part of the United States and would always say he was their western horizon. Vâng, và có một câu chuyện mà Jay có kể với tôi về một người đã sống ở miền Tây của nước Mỹ và tin rằng là ông ta có thể làm việc để trở thành gọi là thành hừng đông của nước Mỹ, ở miền Tây nước Mỹ. And he would always write them letters about how he was going to be successful someday. Và ông ta luôn luôn viết những thư gửi cho cha tôi cũng như là ngài Jay về việc mà ông ta sẽ thành công trong tương lai như thế nào. But he never seemed to do the work today to get there. Nhưng mà ngày hôm nay thì ông ta chẳng làm gì để có thể đạt được thành công đó cả. He would write beautiful letters that said, I'm on the road to success, but I had a little detour this week. Vâng, ông ấy luôn luôn viết những lá thư nói rằng tôi đang trên đường tiến đến thành công nhưng mà tuần này tôi hơi bận không làm gì cả. And I had to stop doing my business because I had to do something else. Và có một số nhân viên làm việc thay cho tôi thì tôi còn bận việc khác nữa. But next week I'm really going to get back at it. Excuse me. But next week I'm really going to get back at it and work again. Vâng, nhưng mà chắc chắn là tuần tới thì tôi sẽ có thời gian mà tôi sẽ làm việc. And then he'd write the next letter and say, I thought I was going to get working this week, but something else happened. Và tuần tiếp theo chúng ta lại viết một lá thư nói viết rằng là tuần này tôi cũng định làm việc rồi nhưng mà có một số việc lại xảy ra. But I'm going to get back to it next month. Nhưng mà tháng tiếp theo thì nhất định là tôi sẽ làm. And then next month he'd write a letter with the same excuse. Và tháng tiếp theo ông ta lại viết một lá thư để xin lỗi. Something always seemed to happen that prevented him from doing what he needed to do to be successful. Luôn luôn có một vấn đề gì đó xảy ra để cản trở ông ta làm việc thành công không vậy? And it doesn't matter how good the products are, how good the upline is, it won't work unless you do the work necessary. Vâng, và bất kể sản phẩm có tuyệt vời như thế nào, nếu như các anh chị không làm việc để thành công thì các anh chị không thể hướng tới thành công được. Right? There's no shortcuts in this business. Không có con đường tắt nào đến thành công Amway cả. They had another person in their group, and they would, in the early days, they would have people come over to meetings, and they would serve coffee and cookies. Và cũng có một số người thì khi mà tổ chức hội thảo họ mời mọi người đến để mời ăn bánh ngọt cũng như là uống cà phê. And they had somebody who would show up every time, always there. Và có những người thì luôn luôn đến buổi hội thảo như vậy. But never did anything to build the business. Nhưng mà chẳng bao giờ làm gì để trực tiếp xây dựng công việc kinh doanh cả. And they asked him, they said, why do you come to the meetings all the time but never do any work? Và khi họ được hỏi tại sao anh cứ đến hội thảo mà chẳng bao giờ làm việc. And he said, because I like the cookies. Và họ trả lời rằng vì tôi thích ăn bánh. And they said, well, that's nice, but tell you what, next week you bring the cookies for the rest of the people. Và họ nói rằng là tuần tới anh cứ tiếp tục mang bánh đến cho mọi người nhé. And they never saw him again. He never came up. He never came back again. Và khi tôi trả lời rằng là tuần tới tôi sẽ không mang bánh ngọt nữa thì tuần sau anh ta không thấy xuất hiện nữa. I mean, isn't it interesting? Các chị thấy có thú vị không ạ? Isn't it interesting how some people want to be successful? Có thú vị khi mà một người thì muốn thành công. Or they want to be around people who are meeting and talking about success. Và họ muốn tham gia những buổi thảo mà mọi người luôn luôn nói về thành công. But they're never willing to do the work necessary to get there. Nhưng họ không sẵn sàng làm những công việc để tiến đến thành công. And if you're here for the first time, I want to welcome you and make sure you know this is a place where you can be successful. Và đối với những anh chị đến đây lần đầu tiên thì chúng tôi muốn chào mừng các anh chị và muốn khẳng định với anh chị rằng đây là cơ hội để các anh chị thành công ạ. But no matter how big the business is, Vấn đề là bất kể công việc kinh doanh này lớn như thế nào, no matter how many people are at the meeting, không phải là bao nhiêu người đến tham dự hội thảo, none of us can build your business except you. bởi vì không ai có thể xây dựng công việc kinh doanh của anh chị ngoài anh chị ra. Right? You have to do the work. Chính các anh chị phải làm việc. Early on in the days, as Dad and Jay were first starting with Amway, and they were actually in the Nutrilite business. Và khi mà bắt đầu hoạt động kinh doanh này thì ngài Rich và Jay thì bắt đầu kinh doanh về Nutrilite. And they were talking to their sponsor, and they said, "Does this business really work?" Và họ nói với các nhà bảo trợ rằng là công việc kinh doanh này thực sự là có ý nghĩa, có giá trị. And the sponsor didn't give any fancy description.
Và các nhà bảo trợ thì không có thể hiện bộc lộ cảm xúc gì cả. He didn't tell any big grand stories. Ông ấy không kể những câu chuyện về sản phẩm. He just looked at his appointment book and his calendar. Và ông ấy chỉ mở cuốn sổ hẹn của mình ra. And he said, well, you know, on Tuesday I sold products to this person, and then on Wednesday I sponsored this person. Ông ấy chỉ mở cuốn sổ và kể rằng là hôm thứ Tư thì tôi có bán được một sản phẩm, và hôm thứ Ba thì tôi có gặp và bảo trợ một người. And he went through his appointment book and he just said, this day I worked, and this day I worked, and this day I worked. Ông ta chỉ mở cuốn sổ của mình ra và đọc lịch làm việc của mình là hôm nay, hôm sau nữa làm gì. And he looked at my dad and Jay said, you know, boys, if I can do this, you can do it too. Và nhà bảo trợ nói với cha Rich và Jay rằng là này, nếu tôi làm được thì chắc chắn anh cũng làm được. And that phrase still stands today. Và những câu nói đó thì luôn luôn có ý nghĩa, có giá trị tận đến ngày hôm nay. And every leader that you saw who stood up before and be recognized, they would tell you the same thing. If they can do it, you can do it too. Và mỗi người bảo trợ của anh chị khi họ lên sân khấu tưởng thưởng, họ luôn luôn nói với anh chị rằng nếu tôi làm được thì bạn cũng sẽ làm được. Right? There's no shortcuts to success. Và không có một lối tắt nào trong việc kinh doanh này. There's no shortcuts to success in this business. They started the exact same way you started. Không có một lối tắt nào cả. Tất cả các nhà bảo trợ của anh chị cũng làm đúng con đường mà các anh chị đang làm hôm nay. They didn't get any special deals. Họ không có làm cái việc gì đặc biệt hơn cả. They didn't get any exceptional benefits. Họ cũng không nhận được một cái khoản lợi ích đặc biệt nào They cả. signed up and they started just the way everybody else did. Họ cũng gia nhập và họ làm công việc mà tất cả mọi người đều phải làm. In fact, the opportunity for you, if you're new, is better than it was for them. Có thể là cơ hội kinh doanh các anh chị biết được thì tốt hơn những cơ hội kinh doanh của họ. You have more products, more support, more activity in the marketplace. Các anh chị có thể là bán được nhiều sản phẩm hơn, có nhiều sự hỗ trợ hơn ở trong thị trường này. You have the opportunity just like they did. Nhưng mà cơ hội kinh doanh của tất cả mọi người thì đều giống nhau. But you need to do the work Nhưng mà bản thân các anh chị phải làm việc and đã take that responsibility. và làm những trách nhiệm, giữ những trách nhiệm của mình. Okay, so we've worked through the 4 areas. I want to get to the 5th one now. Và tiếp theo tôi muốn nói đến vấn đề thứ 5. The 5th one that we feel is important is that we celebrate achievement. Và vấn đề thứ 5 tôi muốn nói là làm thế nào chúng ta tưởng hưởng những thành tựu của mình. And one of the things that happens in the Amway business when you achieve something, we get together and celebrate. Và điều thường xảy ra ở Amway đó là khi mà anh chị thành công thì tất cả chúng ta cùng nhau chúc mừng thành công đó. Everybody wants to be recognized for doing a good job. Tất cả mọi người đều muốn được tưởng thưởng vì sự thành công của mình. Everyone wants to be recognized for the hard work they put forth. Họ đều muốn tưởng thưởng về những sự nỗ lực cố gắng mà họ đã làm. But it's been our experience that in life, so many times people are never even thanked for the work that they do. Vâng, nhưng mà theo kinh nghiệm của chúng tôi thì rất là nhiều khi mà trong cuộc sống chúng ta không cảm ơn những gì mà họ đã làm được. So in the Amway business, it was determined in the early days we were going to celebrate achievement. Và ngay từ những ngày đầu tiên ở Amway chúng tôi đã tổ chức tưởng thưởng cho thành công của phân phối. Being successful was a good thing. Thành công là một điều rất tốt. We wanted to cheer for you. We wanted to congratulate you, and we wanted other people to see it. Chúng tôi muốn chúc mừng thành công của anh chị và chúng tôi muốn tất cả mọi người nhìn thấy thành công đó. Because we all have that sense of wanting to be recognized for our accomplishments. Bởi vì tất cả chúng ta đều có mong muốn là được tưởng thưởng khi mà mình thành công. I have 4 children at home. Tôi có 4 người con. And I remember every time when they were little and they would do something special, whatever it was, they would say, "Watch me." Và mỗi khi mà các con của tôi làm một điều gì đó, dù là lớn hay nhỏ thì các con đều nói rằng là hãy nhìn con này. Dad, watch me. Watch what I can do. Hãy nhìn xem là con đã làm được gì này. Watch me. I can tie my shoes. Hãy nhìn là con có thể tự buộc dây giày rồi. Watch me. I can eat without dropping everything on the floor. Con có thể tự ăn được mà không làm rơi một miếng nào cả. Although they're not really good at that all the time. Mặc dù là không phải lúc nào các con cũng làm tốt như thế. But they all want to be watched. When we're young, we want that. Và ngay từ khi còn rất là bé thì các con tôi đã muốn tôi theo dõi những việc mà chúng làm. But sometimes as we get older, we feel embarrassed about asking for it. Nhưng mà khi mà chúng ta càng trở nên già hơn, lớn hơn thì chúng tôi cảm thấy xấu hổ khi mà yêu cầu mọi người tưởng tượng ngưỡng mộ những thành công của mình. We don't really make a big deal of it. We don't really make a big deal of it. It's not that we're going out and asking for it. Và đôi khi là chúng ta rất là ngại khi mà đi đến gặp mọi người và yêu cầu mọi người tưởng thưởng mình. But there's still a desire inside to have it. Nhưng mà đó là những mong muốn mà xuất phát từ nội tâm, có tồn tại trong nội tâm của chúng ta.
And we believe at Amway that's a healthy thing. Và khi ở trong Amway thì chắc chắn anh chị sẽ được nghe những điều đó. That working hard and being recognized for your achievements is a good thing. Và khi các anh chị làm việc chăm chỉ và các anh chị được tưởng thưởng thì đó là một điều rất tốt. And we want to celebrate it with you. Và chúng tôi thì muốn thực hiện tưởng thưởng những thành tựu đó của anh chị. There's a lot of people who look at the Amway business and think that we're crazy because of all the incentive trips that we offer. Rất là nhiều người tham gia vào Amway thì cảm thấy hứng khởi vì những chuyến du lịch tưởng thưởng mà chúng tôi đưa cho anh chị. There's been some people, you know, the finance people will come in and they'll look at all the money that's being spent on travel and say, you know, you could really be a better business if you stopped all of this. Rất là nhiều những nhà tài chính nhìn vào những khoản tiền mà chúng tôi dành cho những chuyến du lịch và nói rằng là chúng tôi sẽ làm tốt hơn nếu như chúng tôi cắt giảm những khoản tiền đó. And we said, you gotta be kidding, that's the best thing we do. Và tôi trả lời rằng anh đừng có đùa, đấy là chính những gì tốt nhất mà chúng tôi có thể làm được. Because we get to watch people travel and see the world and open their eyes to new experiences. Bởi vì chúng tôi muốn đưa mọi người đến khắp thế giới để có thể chiêm ngưỡng tất cả những thành tựu trên thế giới. And it's simply our way to congratulate you and to recognize what you've done. Và đó là cách đơn giản nhất để chúng tôi có thể tưởng thưởng và thể hiện sự kính trọng với những gì anh chị đã làm được. This was validated, yeah. A few years ago, I met a businessman from Australia, and he said, "Boss, are you with Amway?" And I said, "Well, yeah." Và nhiều năm trước đây tôi có gặp một doanh nhân từ Australia và ông ta nói với tôi rằng là ngài Đắc Divot, ông đang làm Amway à? Và tôi trả lời đúng rồi. He said, "You still do all those incentive trips for your folks?" Và ông ta hỏi rằng bao nhiêu năm nay ông vẫn làm những cái chuyến du lịch tưởng thưởng đấy à? And I said, "Sure, we have some trips that happen almost, people going all over the world." Và tôi trả lời tất nhiên chúng tôi luôn luôn tổ chức những chuyến du lịch tưởng thưởng cho mọi người trên khắp thế giới. He said, "That's great because in my business I copied everything you did at Amway." Và ông ta nói rằng là tôi cũng có thể làm được tất cả những gì ông có thể làm trong Amway. If you send people to Singapore, I would send people in my business to Singapore. Nếu như ông đưa các nhà phân phối đến Singapore thì tôi cũng có thể đưa các nhà phân phối. If you sent them on a cruise, I would send them on a cruise. Nếu mà ông đưa họ đi du thuyền thì tôi cũng đưa các nhà phân phối của tôi đi du thuyền. He said, "I admired the way that you thanked people in the Amway business, and I tried to duplicate that in my own." Và tôi rất ngưỡng mộ những gì ông làm được đối với nhà phân phối của mình và tôi sẽ cố gắng làm theo đối với công việc kinh doanh của tôi. And then he said, "You might be glad to know it works for me, just like it worked for you." Và ông ta nói và tôi trả lời ông ta rằng chắc chắn rằng những gì anh làm cũng sẽ có hiệu quả giống như chúng tôi đã thực hiện. So that's why we celebrate together. Vì thế mà chúng ta luôn luôn tổ chức những chuyến du lịch tưởng thưởng cùng nhau. Celebrate what you've done, what you've accomplished. Và chúng tôi tưởng thưởng những gì anh chị đã làm được, đã đạt được. And we like to make sure everybody knows. Và chúng tôi muốn tất cả chúng ta đều cảm thấy vui vẻ và hạnh phúc. Well, the last value I want to talk about is probably the foundation of the cause of the Amway business. Why the business was started in the first place. Và điều thứ 6 mà chúng tôi muốn chia sẻ với anh chị đó là về những giá trị nền tảng cốt lõi cũng như là những gì mà công việc kinh doanh này đã bắt đầu từ những ngày đầu tiên. And that's our belief in economic freedom and free enterprise. Đó là giá trị tự do kinh doanh và tự do về tài chính. We believe that you should be able to achieve economic or financial success through your hard work. Chúng tôi tin rằng anh chị sẽ có khả năng đạt được sự tự do tài chính khi mà anh chị làm việc chăm chỉ. Because it makes our vision of helping people live better lives real. Và đó chính là những gì mà chúng tôi giúp mọi người có được một cuộc sống tốt đẹp hơn. But I want to make sure you understand it's about more than money. Nhưng mà những gì chúng tôi muốn các anh chị hiểu hơn ở đây đó là không chỉ là về vấn đề tiền bạc. We know that financial success is important. Chúng tôi biết rằng là tự do tài chính đối với anh chị rất quan trọng. We know that earning money is the reason so many of you have joined the business. Và tôi biết rằng rất nhiều anh chị tham gia vào Amway là vì muốn kiếm thêm thu nhập. You want to work hard and earn an income for yourself. Và anh chị muốn làm việc chăm chỉ để có thu nhập cho bản thân mình. And that's great. Đó là điều rất tuyệt vời. But I hope you also know that once you get more involved with Amway, there's more than just money. Và chúng tôi muốn anh chị biết rằng là nếu các anh chị hợp tác tham gia nhiều hơn cùng với Amway thì sẽ còn những giá trị lớn hơn cả thu nhập. Because in the Amway business, we use money to help people. Bởi vì trong công việc kinh doanh này chúng ta sẽ sử dụng thu nhập để giúp đỡ những người khác. And in the Amway business, we stay focused on people. Và trong công việc kinh doanh này chúng tôi tập trung vào con người. Right? We
found in our experience and our belief that when you achieve economic freedom, you have the opportunity to achieve personal freedom next. Vâng, và trong công việc kinh doanh này chúng tôi tin rằng nếu các anh chị giành được tự do về tài chính thì các anh chị cũng tiếp tục sẽ có tự do cá nhân. And that our work isn't complete until both of those things happen. Và công việc của chúng tôi là làm thế nào để giúp các anh chị thực hiện cả hai việc đó. That's what we mean by living a better life. Đó chính là ý nghĩa của việc giúp đỡ cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn. It's not just that you earn an income, Vấn đề là không chỉ để các anh chị có thể có thêm thu nhập, but it's that the income can be used for decisions that are important to you and to your family. mà vấn đề quan trọng là thu nhập đó sẽ giúp các anh chị có những quyết định tốt hơn đối với bản thân mình cũng như là gia đình mình And to your future. và cho tương lai của các anh chị nữa. It's the wholeness of economic freedom leading to personal freedom. Đó chính là cách để mà tự do về thu nhập đưa các anh chị đến tự do cá nhân. And it's the process of working through that that helps us have the satisfaction of leadership that you see in the leaders in this business. It's that working through that process that gives us the satisfaction and the happiness of being part of Amway. Và khi các anh chị làm như vậy thì sẽ giúp các anh chị có được niềm vui cũng như là sự thỏa mãn trong công việc kinh doanh này. Because we know that happiness is generated when you can have that personal freedom, when you can earn your success to enjoy that personal freedom. Vâng, niềm vui sẽ chỉ đến được từ việc các anh chị có được tự do cá nhân. But it even goes a step further in Amway. Và khi mà các anh chị đi những bước tiếp theo trong công việc kinh doanh này, There's a couple ways it goes further. có một số cách để các anh chị đạt được sự tự do đó. You heard Jim talk about Operation Smile and the one-by-one programs that through corporate social responsibility we can give back to the community. Các anh chị đã nghe nhà Jim chia sẻ về chương trình phẫu thuật nụ cười One by One, đó là những gì chúng tôi muốn trao trả lại cho xã hội. But the very essence of our business is about giving back and sharing success with others. Vâng, và ý của công việc kinh doanh này là chúng ta đem lại, chia sẻ lại những gì mà chúng ta thành công đối với xã hội. By helping them achieve success for themselves. Bằng cách là giúp đỡ họ có được thành công cho chính bản thân mình. You know, I recognize the leaders of the Diamonds here earlier for their incredible achievements. Ở đây rất nhiều anh chị đã được tưởng thưởng Diamond bởi vì những thành tựu vô cùng tốt đẹp của họ trong công việc kinh doanh. And the fact that there were no shortcuts, they did the work to get there. Và vấn đề là họ không hề biết một lối tắt nào cả họ. And they worked tirelessly to get there. Và họ làm việc rất chăm chỉ để đến được thành công. But do you know what work they had to do? Mà các anh chị có biết là họ thực sự là đã phải làm gì không ạ? They had to help other people be successful. Đó là họ phải giúp những người khác cũng thành công như vậy. That's how they became successful. Và bằng cách đó thì họ trở thành They helped other people achieve success. Họ giúp những người khác đạt được thành công giống mình. And the more people they have helped to achieve success, the more success they've enjoyed themselves. Và họ giúp được càng nhiều người thành công thì sự thành công của họ càng lớn hơn. It really turns the whole business world upside down. Và đó là cách mà công việc kinh doanh này hoạt động. So many people would look at business and say it's about people are too selfish in business. Và có rất là nhiều người nhìn vào công việc kinh doanh này và thấy một số người kinh doanh rất là ích kỷ, rất là cá nhân. And in some cases that's true. Và thực sự là có một số trường hợp là đã xảy ra như thế. But in the Amway business, we turn that completely upside down. Và nhưng trong công việc kinh doanh này thì điều chúng ta cần làm đó là làm ngược lại. Because the only way you can enjoy long-term success is by helping somebody else enjoy that success too. Bởi vì cách duy nhất để chúng ta có thể hạnh phúc và kinh doanh một cách lâu dài đó là giúp mọi người cũng cảm nhận được niềm hạnh phúc như chúng ta. How many other businesses can say that? Bao nhiêu người ở đây có thể nói rằng mình làm được như vậy ạ? What a joy we have to be able to share success and help people earn success for themselves as well. Các anh chị tưởng tượng là niềm vui của chúng ta sẽ lớn như thế nào khi mà chúng ta giúp được người khác thành công giống mình. So that's the message I want you to encourage you to take home with you. Đó là thông điệp mà chúng tôi muốn chia sẻ với các anh chị. I want you to think about those things. Và chúng tôi muốn nghĩ về điều này. I want you to understand that the future of the Amway businesses in Vietnam is bright because we're building that strong foundation together today. Các chị cần biết rằng là nền tảng tương lai của chúng ta rộng mở như vậy bởi vì chúng ta đang xây dựng một nền tảng vững chắc ngày hôm nay. That we're doing the work necessary now to earn that good reputation, to earn that good name. Và chúng ta cần phải làm việc tích cực ngay ngày hôm nay để có thể duy trì được danh tiếng tốt đẹp đó.
and that because we're doing that work today, we can look forward with confidence for tomorrow. Và bởi vì chúng ta đang làm những công việc đó ngày hôm nay, chúng ta có thể tin tưởng và nhìn vào thành công trong tương lai. So I want us to remember about partnership, what that really means for us at Amway. Và chúng tôi muốn các chị nhớ đầu tiên là giá trị cộng tác, ý nghĩa của giá trị đó trong Amway như thế nào. About the integrity of building that strong foundation. Về giá trị liêm chính trong việc xây dựng một nền tảng vững chắc. About the fact that you have value just because of the person you are. Và một ý nghĩa đó là các anh chị là những người rất là quan trọng bởi vì là những giá trị của chính bản thân anh chị. But that you are responsible to do the work necessary to earn success. Nhưng các anh chị cần phải có trách nhiệm làm, thực hiện những công việc để tiến đến thành công. I want you to know that when you achieve success, we're going to celebrate your achievements with you. Và chúng tôi muốn các anh chị biết rằng khi các anh chị thành công thì chúng tôi luôn ở đây để chúc mừng thành công của anh chị. And that we believe in economic freedom because it leads to personal freedom and that you can share that opportunity with others. Và chúng tôi tin rằng giá trị tự do về tài chính sẽ dẫn đến giá trị tự do cá nhân và quan trọng hơn là các anh chị có thể chia sẻ giá trị đó với tất cả mọi người. That's the task we have for all of us. Đó là nhiệm vụ của tất cả chúng ta ở đây. That's the work we have before us to do. Đó là những công việc chúng ta cần phải làm. Many years ago, I was starting an Amway assignment. I moved to Europe and lived there for a couple years. Và một vài năm trước đây thì khi mà tôi làm Amway thì tôi có chuyển đến làm việc tại châu Âu trong một thời gian. And just before I went on that assignment, I had a meeting with Jay Van Andel to talk with him. Và trước khi mà tôi nhận nhiệm vụ đó thì tôi có gặp Rich và Jay để nói chuyện với họ. And he said, Doug, I'm really counting on you to do a great job over there. Và họ nói rằng là tôi rất tin tưởng là anh có thể làm việc thành công. And I thought about that. I said, you're counting on me? Và tôi nghĩ rằng là mọi người đang tin vào tôi à. I was very young in my career. I was just getting started. Và khi đó thì tôi mới bắt đầu kinh doanh và tôi còn rất là trẻ. In fact, I was scared to death of this assignment. I didn't even know if I wanted to go. Và chính cái sự hứng khởi của họ làm tôi cảm thấy hơi sợ vì là tôi không biết là mình phải đi như thế nào, làm việc như thế nào. And I thought of him saying he's counting on me. Và tôi nghĩ rằng là mọi người đang tin tưởng vào tôi. Well, a few years had gone by and I enjoyed that assignment. I learned so much during that time. Và trong những năm tiếp theo thì tôi vô cùng hứng thú với nhiệm vụ đó bởi vì tôi học được rất nhiều. And as I was coming back home, I thought about that meeting with Jay. Và khi mà tôi quay về nhà thì tôi nghĩ đến buổi gặp với ngài Jay. And I thought about the confidence he had in me at that time. Và tôi nhớ lại sự tin tưởng mà ông ấy đã dành cho tôi vào thời gian đó. And I would just like to say, if Jay were here, I bet he would say the same words to you. Và tôi tin rằng là nếu ngài Jay ở đây, ông ấy cũng sẽ nói những điều đó đối với các anh chị. He would say, I'm counting on you to do a great job with the business here in Vietnam. Và ông ấy sẽ nói với anh chị rằng tôi tin tưởng là anh chị sẽ làm một việc rất tuyệt vời ở đây tại Việt Nam. Right? Counting on you to build a strong foundation for our future. Chúng tôi tin rằng các anh chị có thể xây dựng nền tảng vững chắc cho tương lai của chúng ta. Counting on you to take actions that earn trust in the marketplace. Và chúng tôi tin rằng các anh chị sẽ xây dựng được niềm tin trong công việc kinh doanh này. Counting on you to build a strong reputation. Các anh chị xây dựng được uy tín cho Amway. To build our good name. Xây dựng được uy tín danh tiếng của Amway tại thị trường. Counting on you to reach out to others and help them be successful too. Chúng tôi tin rằng các anh chị sẽ đi ra ngoài gặp mọi người và giúp họ thành công. Counting on you. Chúng tôi tin vào anh chị. And I know that when we work together, we won't let him down. Và chúng tôi tin rằng nếu chúng ta làm việc cùng nhau thì chúng ta sẽ không bao giờ bị lùi đi ạ, tụt lùi. And I am so excited about the opportunity to work together with all of you to build this opportunity, to build this business in the years ahead. Vâng, và chúng tôi rất là vui sướng khi nghĩ đến những cơ hội kinh doanh mà tôi sẽ được tiếp tục làm việc với anh chị trong những thời gian tới, trong những năm tới. Congratulations for all you've done, and let's move forward together. Xin chúc mừng tất cả thành công của anh chị và chúng ta tiếp tục cùng nhau làm việc trong tương lai. Xin cảm ơn phần trình bày của ngài Lucky Bob và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay lớn hơn nữa đi ạ. Và ngay bây giờ xin được trân trọng kính mời ông Hao Cam Chong, tổng giám đốc của Amway Việt Nam sẽ lên sân khấu để tặng một món quà lưu niệm dành
dành cho ngài Lucky Boss. We would like to invite Mr. Hao Kam Chong come on stage to present the gift and flower to Mr. DeVos. Who would think that I could be happy and contented? I used to think that happiness had been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I left you, walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Xin chân thành cảm ơn ngài Lucky Boss và ông Hao Kam Chong. Thanks, Mr. Lucky Boss and Mr. Hao Kam Chong. Thưa tất cả các anh chị nhà phân phối, và ngay bây giờ đại diện trong phòng kinh doanh khu vực phía Bắc Tùng xin được có đôi điều chia sẻ cùng với tất cả anh chị.